Bài 1 nguyên hàm gồm có 4 phần. Thứ nhất là khái niệm nguyên hàm. Thứ hai, nguyên hàm của một hàm số sơ cấp. Thứ ba, tính chất cơ bản của nguyên hàm. Thứ tư, một số ví dụ minh họa. Ta đi vào hoạt động khám phá 1. Cho hàm số fx bằng 2x xác định trên R. Tìm một hàm số f lớn x sao cho đạo hàm của f lớn x bằng f nhỏ x. Thì ta đã biết x bình mà đạo hàm thì bằng 2x. Do đó, f lớn x cần tìm của chúng ta là x bình. Một là mã khái niệm nguyên hàm. Người ta định nghĩa cho hàm số f nhỏ x xác định trên K. Hàm số f lớn x được gọi là nguyên hàm của hàm số f nhỏ x trên K nếu đạo hàm f lớn x bằng f nhỏ x với một x thuộc K. Ví dụ 1. Chứng minh rằng 1 f lớn x bằng 5x cộng x bình là một nguyên hàm của hàm số f nhỏ x bằng 5 cộng 2x trên R. Câu 2. G lớn x bằng tăng x là một nguyên hàm của hàm số g nhỏ x bằng 1 trên cos bình x trên khoảng từ trừ bi trên 2 đến bi trên 2. Thì theo định nghĩa, muốn chứng minh f lớn x là một nguyên hàm của f nhỏ x thì chúng ta lấy f lớn x đạo hàm và xem thử có bằng nhập f nhỏ x hay không. Thì ta có f lớn x đạo hàm thì bằng 5 cộng 2x. Do đó f lớn x là một nguyên hàm của hàm số f nhỏ x trên R. Tương tự như vậy thì ta cũng có đạo hàm của tan x là bằng 1 trên cos bình x. Do đó, g lớn x bằng tăng x là một nguyên hàm của hàm số g nhỏ x bằng 1 trên cos bình x trên khoảng từ trừ bi trên 2 đến bi trên 2. Nếu f lớn x bằng 5x cộng x bình là một nguyên hàm của f nhỏ x bằng 5 cộng 2x trên R, chúng ta đã chứng minh ở trên. Thì khi đó f lớn x bằng 5x cộng x bình trừ 20 có là một nguyên hàm của hàm số f nhỏ x bằng 5 cộng 2x trên R không? Thì tương tự như vậy, muốn biết f lớn x bằng 5x cộng x bình trừ 20 có là nguyên hàm hay không thì chúng ta sẽ đạo hàm f lớn x. Và chúng ta đạo hàm f lớn x cũng chính là bằng 5 cộng 2x. Do đó f lớn x bằng 5x cộng x bình trừ 20 cũng là một nguyên hàm của hàm số f nhỏ x bằng 5 cộng 2x trên R. Từ đó, người ta đưa ra tổng quát cho f lớn x là một nguyên hàm của hàm số f nhỏ x trên K. Khi đó, với mỗi hằng số C, hàm số f lớn x cộng C cũng là một nguyên hàm của f nhỏ x trên K. Nếu g lớn x là một nguyên hàm của hàm số f nhỏ x trên K, thì tồn tại hằng số C sao cho g lớn x bằng f lớn x cộng C với mỗi x thuộc K. Như vậy, mỗi nguyên hàm của hàm số f nhỏ x trên K đều có dạng f lớn x cộng C, với C là hằng số. Ta gọi f lớn x cộng C, C là số thực, là họ tất cả các nguyên hàm của f nhỏ x trên K, và người ta ký hiệu. Và người ta viết nguyên hàm của f nhỏ x, đấy chính là bằng f lớn x cộng C. Lưu ý, biểu thức f nhỏ x dx được gọi là vi phân của nguyên hàm f lớn x của f nhỏ x, ký hiệu là d f lớn x. Vậy d f lớn x chính là bằng đạo hàm f lớn x nhân dx và bằng f nhỏ x nhân dx. Mọi hàm số f nhỏ x liên tục trên K đều có nguyên hàm trên K. Một bài toán tìm nguyên hàm của một hàm số mà không chỉ rõ ràng khoảng K thì được hiểu là tìm nguyên hàm trên từng khoảng xác định của hàm số đó. Từ định nghĩa nguyên hàm thì ta có nguyên hàm của f nhỏ đạo hàm chính là bằng f nhỏ x cộng C. Ví dụ 2. Tìm nguyên hàm của x bình trên R. Câu B, tìm nguyên hàm của 1 đi sin bình x trên khoảng từ 0 đến bi.
thì chúng ta tìm ra được nguyên hàm của x bình chính là bằng x mũ 3 trên 3 cộng c. Vì chúng ta lấy x mũ 3 trên 3 cộng c đạo hàm chính là bằng x bình. Tương tự câu B, nguyên hàm của 1 trên sin bình x chính là bằng trừ cotang x cộng c. Hai là mã nguyên hàm của một hàm số sơ cấp. Ta đi qua hoạt động khám phá 3. Câu A, giải thích tại sao nguyên hàm của 0 là bằng C và nguyên hàm của 1 là bằng x cộng C. Câu B, tìm đạo hàm của hàm số f đứng x bằng x mũ alpha cộng 1 chia alpha cộng 1 với alpha khác trừ 1 và từ đó tìm nguyên hàm của x mũ alpha. Thì với C là hàng số thì ta có đạo hàm của C bằng 0, cho nên suy ra nguyên hàm của 0 là bằng C. Và tương tự ta cũng có x cộng C mà đạo hàm thì bằng 1, do đó nguyên hàm của 1 là bằng x cộng C. Câu B, đạo hàm của f lớn x chính là bằng 1 trên alpha cộng 1 nhân với x mũ alpha cộng 1 đạo hàm. Mà x mũ alpha cộng 1 đạo hàm thì bằng alpha cộng 1 nhân x mũ alpha rút gọn với 1 phần alpha cộng 1, ta được là x mũ alpha. Vậy suy ra nguyên hàm của x mũ alpha là bằng x mũ alpha cộng 1 chia cho alpha cộng 1. Nguyên hàm của hàm số lũy thừa. Nguyên hàm của 0 là bằng C. Nguyên hàm của 1 là bằng x cộng C. Nguyên hàm của x mũ alpha là bằng x mũ alpha cộng 1 chia cho alpha cộng 1 cộng C với alpha khác trừ 1. A. Nguyên hàm của x mũ 6 chúng ta sẽ tìm được là bằng 1 phần 7 nhân x mũ 7 cộng C, nguyên hàm của 1 trên căn x. Muốn tìm nguyên hàm của 1 trên căn x thì đầu tiên chúng ta phải bỏ căn, tức là bằng nguyên hàm của 1 trên x mũ 1 phần 2. Và chúng ta đưa x mũ 1 phần 2 từ mẫu lên tử, nó sẽ là bằng nguyên hàm của x mũ trừ 1 phần 2. Và áp dụng công thức nguyên hàm của x mũ alpha, chúng ta sẽ tìm được là x mũ 1 phần 2 chia cho 1 phần 2 cộng C và đưa vậy vào căn, chúng ta sẽ bằng là 2 căn x cộng C. Qua hoạt động khám phá 4, cho hàm số f lớn x bằng ln tuyệt đối x với x khác 0. Yêu cầu thứ nhất, tìm đạo hàm của f lớn x. Thứ hai, từ đó tìm nguyên hàm của 1 trên x. Câu A, đạo hàm của f lớn x tức là đạo hàm của ln tuyệt đối x. Thì áp dụng công thức ln u, đạo hàm sẽ bằng u phẩy chia u, tức là tuyệt đối x đạo hàm chia tuyệt đối x. Và muốn bỏ tuyệt đối thì chúng ta sẽ có hai trường hợp. Một trường hợp khi x lớn 0 thì bỏ tuyệt đối ra là bằng x. Và chúng ta sẽ tìm ra được là đạo hàm ra là 1 phần x. Còn khi x nhỏ hơn 0 thì bỏ tuyệt đối ra, chúng ta cũng tính ra được đạo hàm là bằng 1 phần x. Vậy thì trong hai trường hợp thì đạo hàm của f lớn x vẫn là bằng 1 phần x với một x khác 0. Vì đạo hàm của Laplace tuyệt đối x chính là bằng 1 phần x. Do đó ta qua câu B, ta tìm được nguyên hàm của 1 phần x chính là bằng ln tuyệt đối x cộng C. Và từ đó chúng ta có công thức nguyên hàm của 1 phần x chính là bằng ln tuyệt đối x cộng C. Hoạt động khám phá 5. Thứ nhất, tìm đạo hàm của y bằng sin x, y bằng trừ cos x, y bằng tan x, y bằng trừ cotang x. Từ đó tìm nguyên hàm của cos x, nguyên hàm của sin x, nguyên hàm của 1 trên cos bình x và nguyên hàm của 1 chia sin bình x. Thì ta có đạo hàm của sin x là bằng cos x, đạo hàm của trừ cos x là bằng sin x, đạo hàm của tan x là bằng 1 trên cos bình x và đạo hàm của trừ cotang x là bằng trừ 1 trên sin bình x. Từ đó chúng ta sẽ tìm được nguyên hàm của cos x chính là bằng sin x, nguyên hàm của sin x chính là bằng trừ cos x cộng c, nguyên hàm của 1 trên cos bình x chính là bằng tan x cộng c và nguyên hàm của 1 trên sin bình x chính là bằng trừ cotang x cộng c. Ba nhỏ là nguyên hàm của một hàm số lượng giác thì theo ở trên thì ta sẽ tìm ra được nguyên hàm của cos là bằng sin x cộng c
Nguyên hàm của sin là bằng trừ cos x cộng c. Nguyên hàm của 1 trên cos bình x là bằng tan x cộng c. Nguyên hàm của 1 trên sin bình x chính là bằng trừ cos tan x cộng c. Và ví dụ 5, tìm nguyên hàm của 2 sin x phần 2 nhân cos x phần 2. Thì chúng ta không có công thức nguyên hàm của một tích, do đó chúng ta phải biến đổi cái trong cái dấu nguyên hàm, tức là biến đổi 2 sin x phần 2 nhân cos x phần 2. Thì theo công thức nhân đôi ở lớp 11, 2 sin x phần 2 cos x phần 2 chính là bằng sin x. Vậy thì nguyên hàm của 2 sin x phần 2 nhân cos x phần 2 chính là bằng nguyên hàm của sin x, mà nguyên hàm của sin x thì bằng trừ cos x cộng c. Ta qua hoạt động khám phá 6, tìm đạo hàm của y bằng e mũ x, y bằng a mũ x chia lna với a lớn không, a khác 1. Từ đó tìm nguyên hàm của e mũ x, tìm nguyên hàm của a mũ x với a lớn không và a khác 1. Thì đạo hàm của e mũ x chúng ta đã học rồi, chính là bằng e mũ x. Đạo hàm của a mũ x chia lna thì chính là bằng 1 trên lna nhân với đạo hàm của a mũ x. Mà đạo hàm của a mũ x là bằng a mũ x nhân lna. Và sau khi rút gọn, chúng ta sẽ được là a mũ x. Từ công thức số 1, thì ta sẽ suy ra được nguyên hàm của a mũ x chính là bằng a mũ x cộng c. Nguyên hàm của a mũ x chính là bằng a mũ x chia lna cộng c với a lớn không, a khác 1. Và chúng ta có công thức nguyên hàm của một hàm số mũ. Đó là nguyên hàm của a mũ x là bằng a mũ x cộng c. Nguyên hàm của a mũ x chính là a mũ x trên lna cộng c với a lớn không, a khác 1. Qua ví dụ 6, tìm nguyên hàm f lớn x của hàm số f nhỏ x bằng 2 mũ x thỏa mãn f lớn không bằng 1. Thì ta có nguyên hàm của 2 mũ x. Áp dụng công thức chính là nguyên hàm của a mũ x là bằng a mũ x chia lna, a đây bằng 2, tức là nguyên hàm của 2 mũ x là bằng 2 mũ x chia lna 2 cộng c. Đó chính là f lớn x. Mà biết f lớn không bằng 1 thì ta sẽ thấy 0 và f lớn, và từ đó chúng ta tìm ra được c bằng 1 trừ 1 chia cho ln2, và chúng ta đã có được f lớn x chính là bằng 2 mũ x chia ln2 cộng 1 trừ cho 1 trên ln2. Ba la mã tính chất cơ bản của nguyên hàm. Chúng ta đi vào hoạt động khám phá 7. Thì chúng ta đã biết rằng x mũ 3 chia 3 mà đạo hàm thì bằng x bình. X mũ 3 mà đạo hàm thì bằng 3x bình. Người ta yêu cầu tìm nguyên hàm của x bình và 3 nhân nguyên hàm của x bình. Tìm đạo hàm ở trên, chúng ta sẽ tìm được là nguyên hàm của x bình sẽ bằng là x mũ 3 chia 3 cộng c. Và lấy kết quả trên, chúng ta sẽ nhân thêm 3 vô, thì chúng ta sẽ được là x mũ 3 cộng c0 với c0 bằng 3c. Câu B, vì nguyên hàm của x mũ 3 là bằng, sai rồi, ta qua ví dụ 7, tìm nguyên hàm của 2 sin x chia 3 dx. Câu B là nguyên hàm của 3 mũ x trừ 1 chia 2 dx. Muốn tìm nguyên hàm của 2 sin x chia 3 dx thì cái k ở đây chính là bằng 2 phần 3 chúng ta đưa ra ngoài. Và nó bằng là 2 phần 3 nhân nguyên hàm của sin x dx. Mà nguyên hàm của sin x là bằng trừ cos x. Và chúng ta có được nguyên hàm đó là trừ 2 phần 3 cos x cộng c. Câu B, tương tự chúng ta cũng đưa cái 1 phần 2 ra ngoài, thì nguyên hàm của 3 mũ x trừ 1 chia 2 dx chính là bằng 1 phần 2 nguyên hàm của 3 mũ x trừ 1 dx, và chính là bằng 1 phần 2 3 mũ x trừ 1 chia cho ln3 cộng c. Hai nhỏ nguyên hàm của tổng hiệu hai hàm số. Ta qua hoạt động khám phá 8. Ta có đạo hàm của x mũ 3 chia 3 thì bằng x bình, và đạo hàm của x bình là bằng 2x. Đạo hàm của x mũ 3 chia 3 cộng x bình
thì sẽ bằng x bình cộng 2x. Câu A thì nguyên hàm của x bình, nguyên hàm của 2x và nguyên hàm của x bình cộng với nguyên hàm của 2x. Câu B thì nguyên hàm của x bình cộng 2x. Câu C, từ hai kết quả trên, giải thích tại sao nguyên hàm của x bình cộng 2x thì bằng nguyên hàm của x bình cộng với nguyên hàm của 2x. Câu A, nguyên hàm của x bình là bằng x mũ 3 chia 3 cộng C. Nguyên hàm của 2x là bằng x bình cộng C. Suy ra nguyên hàm của x bình cộng với nguyên hàm của 2x thì chính là bằng x mũ 3 chia 3 cộng với x bình cộng với C0. Với C0 là bằng 2C. Câu B, vì đạo hàm của x mũ 3 chia 3 cộng x bình là bằng x bình cộng 2x, cho nên nguyên hàm của x bình cộng 2x chính là bằng x mũ 3 chia 3 cộng x bình cộng C. Câu C, ta có đạo hàm của x mũ 3 chia 3 cộng x bình cộng C cũng bằng đạo hàm của x mũ 3 chia 3 cộng x bình cộng C0. Cho nên nguyên hàm của x bình cộng 2x chính là bằng nguyên hàm của x bình cộng với nguyên hàm của 2x. Từ đó chúng ta có tính chất nguyên hàm của một tổng là bằng tổng nguyên hàm của một hiệu là bằng hiệu các nguyên hàm. Nguyên hàm của fx cộng gx chính là bằng nguyên hàm của fx cộng nguyên hàm gx. Nguyên hàm của fx trừ gx chính là bằng nguyên hàm của fx trừ nguyên hàm của gx.